Chúa anh chị yêu các bạn. Vâng, chào cô chú anh chị yêu các bạn một buổi mới. Đây là khung cảnh nhà cháu ấy. Và con gà trôi, con gà chia, con gà chia của cháu. Mấy con chia điên lắm. Nó hét lên này, cô chú anh chị. Kìa cái con gấu gấu đây. Con gà chia này. Cô chú anh chị. Đấy. Con chọi của cháu thì nó đi chơi rồi. Nè, con này cô chú anh chị. Chăm video của cháu hay cho cháu một nút like, một đăng ký kênh. Kia là